Chào quý vị và các bạn. Chất liệu gốm là một trong những cái chất liệu rất là lâu đời của điêu khắc, nhưng vẫn là những cái chất liệu mà khó chiều nhất, đỏng đảnh nhất. Có những điêu khắc gia làm việc với gốm, nhưng sau bao nhiêu tháng ngày nặn vẽ như cả một mẻ gốm, vì những cái biến cố ở trong quá trình nung cho nên là toàn bộ công sức nó ra đi hết. Hôm nay tôi đang ở trong một triển lãm gốm gọi là gốm Tết, bày ở bên trong làng Bát Tràng. Và mời các bạn hãy cùng chương trình 5 phút dành cho nghệ thuật tham quan cũng như là phân tích cái sức mạnh vật liệu cũng như cái khó khăn khi mà chúng ta làm việc với chất liệu gốm. Tôi sẽ bắt đầu clip của ngày hôm nay với một loạt tác phẩm của điêu khắc gia Lê Thị Hiền, người dường như là lớn tuổi nhất trong các tác giả của triển lãm gốm Tết ngày hôm nay. Cái chất liệu mà chúng ta thường thấy của cô là thép, những tấm thép với những đường nét kỷ hà tối giản. Vậy nên là hôm nay các cái chất liệu gốm là cái chất liệu mà không phải sở trường của cô, và cô cũng đã chia sẻ với tôi những cái trải nghiệm, những cái thất bại, những kinh nghiệm rất là đáng ngạc nhiên khi mà làm việc với chất liệu này. Chất liệu rất là khó tính. Nhóm tác phẩm 3 khối này có tên là đa dạng, và chúng ta có thể thấy là ở đây là những cái khối này được nâng dần có độ cao, và đến đây thì nó phát triển thành việc tách ra các cái khối khác nhau. Thì đấy là trong quan niệm về sáng tác của tác giả. Cái điều mà tôi muốn nói ở đây là cái vật liệu gốm Sa Mốt, đất Sa Mốt là cái vật liệu rất khó chiều, vì khi mà làm việc thì điêu khắc gia Lê Thị Hiền mới thấy rằng là từ gốm Sa Mốt không thể nào tạo ra được cái bề mặt mà phẳng và lạnh như là thép. Nhưng mà một điều khác cũng rất là đáng yêu là khi mà đến với triển lãm thì điêu khắc gia Lê Thị Hiền lại rất là khuyến khích mọi người đến và chạm tay, đặt tay thật lâu vào tác phẩm để cảm nhận được cái độ truyền cảm của vật liệu. Cái rất khó xử lý ở trong gốm là xử lý màu sắc, vì có thể thấy là ở đây tất cả màu đen này là phần men gốm, nhưng mà cái phần màu đỏ này là vì chưa quen với vật liệu, chưa quen với màu sắc, cho nên là điêu khắc gia Lê Thị Hiền không lấy được cái màu ưng ý. Sau đó thì khi mà lấy tác phẩm ra khỏi lò thì cô phải về cô làm lại, và tất cả phần diện đỏ này là làm bằng sơn ta. Và ở đây thì chúng ta đang thấy chiêm ngưỡng một cái bộ gốm gọi là bộ gốm Du Xuân của tác giả Vũ Đình Tuấn. Đây là một cái sự kết hợp giữa một họa sĩ vẽ tranh với cả những cái vật liệu không phải là sở trường. Thì chúng ta vẫn thấy được ở trên những cái mặt đĩa này sự duyên dáng, cái tính hài hước và cái tính đằm thắm của tác giả vẫn thể hiện được ở trong cái bề mặt của chất liệu mới. Và có một điều chú ý khác là có thể là chúng ta thấy những cái nốt đỏ này, đó là cái tín hiệu rất là vui là đã có rất nhiều tác phẩm chuẩn bị về với những cái căn nhà mới của những nhà sưu tập. Tôi đang ở bên cạnh những tác phẩm gốm của điêu khắc gia Nguyễn Duy Mạnh, người mà tôi luôn luôn mong chờ và mong đợi một cái cơ hội có thể sưu tập được các cái tác phẩm này. Loạt tác phẩm ở đây thì thuộc cái nhóm tác phẩm mà Nguyễn Duy Mạnh nhân cách hóa, sinh vật hóa những bình đĩa gốm, và tôi đã nói về điều này ở trong một cái clip khác. Vì vậy chúng ta sẽ sang đến những cái tác phẩm tiếp theo của Nguyễn Duy Mạnh cũng bày trong triển lãm lần này. Một nhóm tác phẩm khác của Nguyễn Duy Mạnh bày trong triển lãm gốm Tết lần này, tôi xin mô tả trước. Có những cái bình gốm vẽ những cái hoa văn từ những cái thời đại khác nhau. Và nếu như chỉ là những cái bình gốm độc lập thì nó không khác gì những cái bình gốm mà chúng ta thường thấy. Nhưng Nguyễn Duy Mạnh cho những cái bình gốm đấy đâm vào nhau, tạo hình ra những cái kết cấu mới, và câu chuyện ở đây là bắt đầu. Và theo cách đọc của tôi thôi thì có lẽ Nguyễn Duy Mạnh muốn nói về các cái tiếp biến văn hóa, các cái quá trình mà các cái nền văn hóa này cạnh tranh và nối tiếp lẫn nhau. Và cái quá trình cạnh tranh đấy nó cũng không phải là lúc nào nó cũng suôn sẻ, và nó là một cái quá trình cũng rất là khốc liệt. Và khi đến với triển lãm gốm Tết lần này thì tôi cũng rất bất ngờ khi thấy 3 tác phẩm
của Trà My. Trà My là một họa sĩ trẻ và cũng có một bộ tác phẩm khác mà Trà My vẽ dùng chất liệu quen thuộc là sơn mài ở trên những cái bề mặt của composite. Thế thì ở đây thì chúng ta lại thấy Trà My cũng vẽ nhưng ở trên bề mặt gốm và vẫn giữ được những cái biểu cảm, những cái quyến rũ giống như cái chất liệu quen thuộc kia. Đây là một sự thành công của Trà My, xin chúc mừng. Ở trong làng điêu khắc thì mỗi anh em điêu khắc gia lại được có một cái nickname rất là đáng yêu khác nhau. Chẳng hạn chúng ta có Minh Mây Mưa, rồi là Minh Chim, rồi là Thiệp Hải Sản. Thế thì ở đây có một cái nhân vật khác rất đáng yêu và tôi hay gọi là Vũ Rau Củ Quả. Chính là điêu khắc gia Lê Anh Vũ và chủ nhân của cái không gian triển lãm ngày hôm nay. Thì Vũ là một người làng Bát Tràng. Thì khi mà sống trong làng nghề thì chúng ta có những cái lợi thế khác nhau. Chẳng hạn như chúng ta có kinh nghiệm, chúng ta có nhân công, chúng ta có lò, chúng ta chủ động. Nhưng mà chính vì thế cho nên là nó lại tạo cho chúng ta những cái khó khăn về việc là làm sao bứt phá, làm sao cái học thuật của chúng ta phải ra khỏi được cái thói quen hàng ngày. Thì những cái tác phẩm gốm của Lê Anh Vũ như tôi thấy ở đây là nó không bị theo bất kỳ lối mòn nào cả. Cái bộ rau củ quả, tôi hay nói đùa như thế, của Lê Anh Vũ đây có những cái tính triết lý riêng của nó. Chẳng hạn những cái khối này, và ở phần nào đó của tác phẩm thì nó được thắt lại, nó thành những cái đầu mút, tạo nên những chi tiết nhỏ khác. Và theo quan niệm của Vũ thì đây là cái việc là quá trình mà như của cuộc sống ấy, tre già măng mọc, những cái khối lớn nó tích tụ lại năng lượng về cả mặt thị giác nhé, tích tụ lại năng lượng để mà nó đưa ra những cái mầm sống, những cái hứa hẹn của tương lai. Và cũng một cái điều khác mà rất là nên đáng lưu ý là Vũ kết hợp rất là nhuần nhuyễn hai chất liệu là gốm sa mốt và những cái chi tiết rất nhỏ bằng đồng. Cái điều này về mặt kỹ thuật cũng rất là khó làm và về mặt cảm nhận cũng rất là tinh tế. Và trong khuôn hình này chúng ta cũng có thể thấy những tác phẩm của điêu khắc gia Khổng Đỗ Tuyền. Phía sau tôi là Hoàng Mai Thiệp hay còn gọi là Thiệp Hải Sản. Và phía ở trên tường là những cái đĩa gốm rất là đáng yêu của bậc thầy Lý Trực Sơn. Triển lãm này cũng có sự góp mặt của rất nhiều các cái điêu khắc gia khác. Và chúng ta có thể đến xem ở bên làng gốm Bát Tràng số 232 phố Giang Cao. Và triển lãm sẽ còn bày rất là lâu nữa. Ngoài ra chúng ta cũng có thể xem những cái tác phẩm tương tự của cùng nhóm tác giả ở trong triển lãm Chúng Tôi Kể Chuyện Gốm ở Hà Nội Studio số 13 Tràng Tiền. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình 5 phút dành cho nghệ thuật. Hãy like và subscribe để chúng tôi có thể gửi đến các bạn những cái thông tin khi mà chúng tôi có những cái clip mới. Xin cảm ơn. Ở vậy thời làm sao cho nó đành sao chẳng tìm nơi cô lại kiếm trốn rồi để tình địa mai chữ rằng xanh có chữ rằng ơi cô nàng ơi xuân bánh mà ta